Hello everybody, nice to see you again. Today we continue to learn Unit 12 of Vacation Abroad. Now, first I want to play a game, Kim's game. Please see the picture and remember the order of the places. Okay, give me your answer. Let's see. Answer key. Number 1, the USA. Number 2, Thailand. Number 3, Australia. Number 4, Britain. Number 5, Japan. You well done. Please give a big hand. Today, we continue to learn Unit 12 of Vacation Abroad. Read. This is Mrs. Quinn. Mrs. Quinn and her husband are traveling around America. They have just visited many famous places. Now listen and check places Mrs. Quinn and her husband visited. Các em hãy nghe và đánh dấu check vào những nơi mà Mrs. Quinn và chồng của bà ấy đã đi thăm viếng nhé. Now listen. Read. Read these postcards from Mrs. Quinn to her children. We went swimming at Waikiki Beach as soon as we arrived on the Hawaiian island of Oahu. We took a small plane to Klau Volcano this afternoon. The lava was pouring out when we flew overhead. It was very exciting. Today we went on an 8-hour tour which included Fisherman's Wharf, the Napa Valley wine-growing area, and the famous prison on the island of Alcatraz in the middle of the San Francisco Bay. This is a picture of Mount Rushmore, where the heads of 4 American presidents are carved into the rock. Mount Rushmore can be seen from more than 100 kilometers away. Chicago is often called the Windy City. It's situated right on the shore of Lake Michigan, one of the Great Lakes. Yesterday, while Dad was visiting the Statue of Liberty and the Empire State Building, I went shopping. I bought lots of souvenirs of our trip. Okay, now let's check the answer. Waikiki Beach, Napa Valley, Alcatraz Prison, Fisherman's Wharf, Mount Rushmore, the Statue of Liberty, Klau Volcano. Through the passes, we learned some new words. Now, look at the screen, please. This is an island. An island. Đây là một hòn đảo. Islands. Và đây là nhiều hòn đảo. A volcano. Đây là một ngọn núi lửa. Volcanoes. Và đây là những ngọn núi lửa. Lava. Look at this volcano. We see lava. So, what does this mean, lava? Đó là dung nham. A wharf. You can see a wharf. Các bạn có thể nhìn thấy một cầu cảng. Wharfs. Hoặc là rất nhiều cầu cảng. Carve. He is carving. Anh ta đang khắc. Carve nghĩa là chạm khắc. Now, listen and repeat. An island. The Hawaiian island. Đảo Hawaii. A volcano. Klau volcano. Núi lửa Klau. A wharf. Fisherman's Wharf.
Cầu cảng Fisherman. Carve. The heads of 4 American presidents are carved into the rock. Đầu của 4 vị tổng thống đã được khắc vào trong đá. I want you to match the name with the right picture. Number 1. Hawaii. Number 2. Mount Rushmore. Number 3. San Francisco. Number 4. Chicago. Number 5. New York. Thank you. Continue. We read these postcards from Mrs. Queen to her children. Các em hãy đọc những tấm bưu thiếp mà bà Queen gửi về cho các con nhé. We went swimming at Waikiki Beach as soon as we arrived on the Hawaiian island of Oahu. We took a small plane to Kilauea volcano this afternoon. The lava was pouring out when we flew overhead. It was very exciting. Cha mẹ đã đi bơi ở bãi biển Waikiki ngay khi cha mẹ đến đảo Oahu thuộc Hawaii. Chiều nay, cha mẹ đáp máy bay nhỏ đi thăm núi lửa Kilauea. Nham thạch đang tuôn trào khi cha mẹ đang bay trên cao. Thật là thú vị. Today we went on an 8-hour tour, which included Fisherman's Wharf, the Napa Valley wine growing area, and the famous prison on the island of Alcatraz in the middle of San Francisco Bay. Hôm nay, cha mẹ tiếp tục một chuyến du lịch 8 tiếng thăm cầu cảng Fisherman, thung lũng Napa, một vùng trồng nho và nhà tù nổi tiếng trên đảo Alcatraz nằm giữa vịnh San Francisco. This is a picture of Mount Rushmore where the heads of 4 American presidents are carved into the rock. Mount Rushmore can be seen from more than 100 kilometers away. Đây là bức ảnh của đỉnh Mount Rushmore, nơi có hình đầu của 4 vị tổng thống Mỹ được tạc vào đá. Đứng cách xa hơn 100 km cũng có thể nhìn thấy được đỉnh Mount Rushmore. Chicago is often called the Windy City. It is situated right on the shore of Lake Michigan, one of the Great Lakes. Chicago thường được gọi là thành phố lộng gió. Nó nằm ngay bên bờ hồ Michigan, một trong những đại hồ. Yesterday, while Dad was visiting the Statue of Liberty and the Empire State Building, I went shopping. I bought lots of souvenirs of our trip. Hôm qua, trong khi cha đang tham quan tượng nữ thần tự do và tòa nhà Empire State, thì mẹ đi mua sắm. Mẹ đã mua nhiều đồ lưu niệm về chuyến đi của cha mẹ. Let's move to park. Write what Mrs. Queen did and saw in each of these places. Các em hãy viết những cái mà bà Queen đã làm và đã nhìn thấy ở trong những nơi này. Let's see the answer. Ở Hawaii, bà đi bơi thăm núi lửa Kilauea. Ở New York, bà đi mua sắm, mua rất nhiều quà lưu niệm. Ở Chicago, bà thăm hồ Michigan. Ở núi Mount Rushmore thì bà ngắm những bức tượng khắc đầu của 4 vị tổng thống Mỹ. Ở San Francisco thì bà thăm bến tàu Fisherman, khu vực trồng rượu vang Napa Valley và nhà tù Alcatraz.
Answer the following questions. Bà Queen đi đến núi lửa Kilauea bằng phương tiện gì? She went there by plane. Bà ấy đến đó bằng máy bay. Ở đâu của San Francisco bà Queen có thấy được nhà tù nổi tiếng? She saw the famous prison on the island of Alcatraz. Bà ấy nhìn thấy nhà tù ở trên đảo Alcatraz. Điều gì đặc biệt về núi Mount Rushmore? It is a mount where the heads of the 4 American presidents are carved into the rock, and it can be seen from more than 100 kilometers away. Mọi người có thể nhìn thấy núi Mount Rushmore cách xa hơn 100 km, và đó là nơi mà những chiếc đầu của 4 vị tổng thống Mỹ đã được khắc trên đó. Tên khác của Chicago là gì? Nó được gọi là thành phố gió. Bà Queen làm gì trong khi chồng bà đến thăm tượng nữ thần tự do? Bà ấy đi mua sắm. Lee, fill in blanks. Mount Rushmore. Mount Rushmore is a statue of 4 American president heads. Núi Mount Rushmore là một biểu tượng cho những cái đầu của 4 vị tổng thống. When Mrs. Queen arrived on the Hawaiian island, they swimming at Waikiki Beach. Khi bà Queen đến đảo Hawaii thì họ bơi ở bãi biển Waikiki. Lake Michigan is one of the great lakes in Chicago. Hồ Michigan là một trong những đại hồ ở Chicago. The Empire State Building, the Statue of Liberty, and the Empire State Building is in New York. Biểu tượng tượng nữ thần tự do và tòa nhà Empire ở New York. The Alcatraz prison is in the middle of San Francisco Bay. Nhà tù Alcatraz nằm ở giữa vịnh